Hello cả nhà, lại là mình đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho cả nhà món trứng chiên cà chua phiên bản nâng cấp. Trước tiên ta cắt cà chua thành từng lát dài khoảng nửa cm, sau đó dùng ly uống nước tách phần lõi bên trong ra. Sau đó băm nhuyễn lõi cà chua rồi cho hết vào một cái tô, cho thêm 2 quả trứng, muỗng thành lá cắt nhỏ, nửa muỗng muối, 2 muỗng bột bắp rồi đánh đều. Bắt một cây chảo rán lên bếp, cho khoanh cà chua lúc nãy lên rồi dùng muỗng múc hỗn hợp trứng cho vào giữa. Cho một ít dầu ăn lên chảo và bật bếp lên, chiên đều một mặt rồi lật mặt khác. Thế là xong. Chúc cả nhà ngon miệng. Để mua nguyên liệu và dụng cụ nấu ăn, cả nhà có thể tham khảo đường dẫn trong phần tiểu sử hoặc dưới phần bình luận. Xin cảm ơn.